Anh em ơi, phim kinh dị lại đến với tôi rồi đây. Bộ phim chúng ta sẽ nói đến hôm nay là bộ phim kinh dị Thái Lan năm 2023 có tên Người Đưa Tang. Mặc dù đây là một bộ phim kinh dị hài, nhưng nghe nói nhiều người xem mà lại khóc. Bạn có chịu nổi không? Thôi không dài dòng nữa. Câu chuyện bắt đầu. Đêm khuya, một ông già hói, gầy gò đi xe máy trên một con đường nhỏ hẻo lánh. Ông vội phanh gấp xe lại, hoảng hốt quay đầu nhìn ngang ngó dọc. Tuy nhiên, phía sau không một bóng người. Ông hoàn toàn hoảng sợ bởi vì ông chắc chắn rằng mình không hoa mắt. Ông già vội lấy điện thoại ra, gọi cho con trai đang là một nhà sư. Ở Thái Lan, nhà sư được coi là người có thẩm quyền ở cả hai. Ông đã nói với con trai rằng ông đã gặp ma, chính là con ma nữ một xác hai mạng trong làng. Mau qua đây giúp tôi. Rơi ngay trước cửa nhà ông chủ. Thiếu là đúng rồi. Ông chủ thật là... Hơn 200 đồng ba con, lấy đâu ra? Ông già này là trưởng làng, lý do ông gặp ma là do gã si tình trong làng gây ra. Chuyện này phải kể lại từ một đêm khuya mấy ngày trước. Sau khi uống rượu, gã si tình vừa khóc vừa nắp một chiếc quan tài bằng 11 măng. Gã si tình tên là Sang, nằm trong quan tài 11 măng là bạn gái cũ của anh ta, Giao. Khi hai người còn đang yêu nhau say đắm, Giao đột ngột đòi chia tay Sang. Sang không thể chịu đựng được, cuối cùng anh đã đến chùa đi tù để trốn tránh thực tại. Tuy nhiên, chuỗi ngày tốt đẹp sau khi chia tay Sang, Giao lại gặp phải một gã tồi. Sau khi bị gã tồi lừa dối, Giao đang mang thai đã không thể suy nghĩ thông suốt, trong tuyệt vọng đã chọn cách treo cổ tự tử, kết thúc cuộc đời mình. Theo phong tục địa phương ở Thái Lan, phụ nữ mang thai tự tử không thể tùy tiện chôn cất. Tình huống một xác hai mạng này đặc biệt nguy hiểm. Để đề phòng linh hồn không thể siêu thoát và biến thành ác quỷ, người làm nghề mai táng xác chỉ có thể mổ bụng Giao, lấy thai nhi ra, đợi sau khi siêu độ hoàn toàn cho cả hai mẹ con hỏa táng. Buổi tối, Sang, người vẫn không thể chấp nhận cái chết của bạn, và bạn bè đang say xỉn trên phố, sắp tốt bụng đến nhắc nhở. Đêm khuya không nên la cả ngoài đường vì ma nữ mang thai rất hung dữ. Tuy nhiên, Sang không những không để tâm, cảm thấy còn nhân lúc say rượu mang búa đến nghĩa địa, đập vỡ nắp quan tài 11 măng ra một cái lỗ. Anh hy vọng Giao có thể từ trong đó đi ra. Gặp anh một lần, cú đập của Sang không nghiêng không lệch đã vô tình giải thoát cho hồn ma của Giao. Tuy nhiên, Giao không tìm anh ma lại dọa dân làng sợ chết khiếp. Đầu tiên là một nhóm trẻ con đang đi bắt dế ngoài đồng đã nhìn thấy hồn ma của Giao. Cậu bé đeo đèn pin trên đầu chiếu rõ một hình dạng của ma nữ. Một người một ma cứ thế đứng nhìn nhau giữa đồng hoang. Cậu bé sợ đến nỗi đứng sững tại chỗ, cuối cùng phải nhờ bạn cậu quay lại kéo đi. Người thứ hai gặp ma là Gắt. Cậu là con trai của người mai táng xác. Đêm khuya, khi đang lên mạng tra cứu về kỳ thi luật sư, cậu bị một đám thanh niên tổ lái với tiếng nẹt bô inh ngòi ngoài đường làm cho bực bội. Cậu đứng dậy chửi một trận. Không ngờ đúng lúc này, cảnh tượng kinh hoàng này khiến Gắt sợ đến không dám thở mạnh, vội vàng đóng cửa sổ và trốn vào trong chăn. Sáng hôm sau, Gắt bị cha mình, Sắc, gọi dậy, thì ra là có việc rồi. Đêm qua, một trong những thanh niên tổ lái nạn xe. Không biết có liên quan đến hồn ma của Giao hay không, do sức khỏe của người cha già ngày một yếu đi, và người anh trai duy nhất trong nhà đã chọn làm bác sĩ để kế thừa ý nguyện của cha. Gắt, dù rất sợ ma, cũng chỉ có thể cắn răng bắt đầu phụ giúp cha mình, học làm một người đưa tang. Mặt khác, Sang, người đã gây ra họa, vẫn không hay biết gì mà đi khắp nơi tìm kiếm để gặp ma. Anh ta tha thiết muốn gặp hồn ma của Giao để nối lại duyên xưa với cô, và tất cả những điều này đều bắt nguồn từ ảo giác của anh khi đặt chỗ hỏa táng cho Giao. Hôm đó, Sắc đã dẫn gia đình Giao đi chọn địa điểm hỏa táng. Theo phong tục địa phương, cần phải xác định rõ phương hướng chôn cất người đã khuất. Người ta ném trứng gà ở bốn phía của trứng vỡ ở đâu thì chôn ở đó. Tuy nhiên, điều kỳ lạ là gia đình của Giao lần lượt ném trứng, thậm chí cả gã trai tồi kia cũng ném, nhưng của trứng vẫn còn nguyên vẹn. Trong lúc mọi người đang bối rối, Sang đã chủ động tiến lên với tư cách là bạn trai cũ của Giao. Anh nói muốn thử xem sao. Anh ném của trứng ra. Ngay khoảnh khắc chạm đất, nó đã vỡ tan. Vì sự việc quá trùng hợp, Sang bỗng nảy sinh một ảo giác rằng Giao vẫn còn yêu anh. Thế là anh ta đi khắp nơi tìm cách gặp ma, chỉ để gặp lại Giao một lần nữa. Những người muốn gặp thì không gặp, còn những người không muốn gặp thì lại bị dọa cho hết hồn. Đêm nọ, một cô gái vừa tắm xong bước ra, bỗng nghe thấy người hàng xóm béo ú ở ngoài đang lẩm bẩm một mình. Khi cô nhìn kỹ lại, thì kinh hoàng phát hiện trên cổ người hàng xóm béo ú đang có một đứa tóc tai rũ rượi mặc áo trắng cưỡi lên. Bản thân anh ta lại không hề hay biết. Cô gái còn chưa kịp hoàn hồn, ma nữ đã lại biến mất. Mặt khác, gã trai tồi đang ngủ say, trong mơ màng cảm thấy có thứ gì đó nhỏ giọt lên mặt. Ngày hôm sau, gã trai tồi đã chết một cách kỳ lạ trong phòng. Thật trớ trêu. Trong khi người khác bị ma nữ dọa đến hồn bay phách lạc, kẻ đầu sỏ muốn gặp mà không thể gặp,
Sang đã thử nhiều cách nhưng đều không được. Cuối cùng, anh ta tìm đến người làm nghề đưa tang chuyên nghiệp. Xác ban đầu không đồng ý. Dù sao thì người và ma khác biệt, nhưng vì bị ngã gãy chân. Dù con trai út Gắt đã đồng ý làm người đưa tang, nhưng vẫn cần một người giúp đỡ. Cuối cùng, với điều kiện làm trợ lý cho Gắt, Sắc đã truyền cho Sang phương pháp gặp ma, linh hồn xuất. Nhưng linh hồn xuất chỉ có thời gian 1 nén nhang, đồng thời phải có người ở bên cạnh canh giữ. Trong thời gian 1 nén nhang phải quay về, nếu không sẽ không thể trở lại được nữa. Nửa đêm, dưới sự canh giữ của bạn thân, Sang đã đốt nén nhang dẫn hồn. Anh ta đã chuẩn bị mọi thứ theo lời Sắc nói, miệng ngậm lá dâu, bắt đầu nghi thức. Lần đầu tiên linh hồn xuất không được suôn sẻ, nhớ lại những khoảng thời gian vui vẻ và đau khổ trong quá khứ. Anh cảm thấy như rơi xuống vực sâu, không thể thở được. Nghe theo tiếng chuông dẫn lối, Sang đột nhiên tỉnh dậy, phát hiện mình đã đến một bãi biển. Cùng lúc đó, trong đầu đột nhiên vang lên giọng nói của Sắc. Tiếng Thái chúng ta hãy mở rộng tâm trí. Tiếng Thái chúng ta hãy tập trung vào. Tiếng Thái, điều tốt đẹp. Tiếng Thái, đừng sợ hãi. Tiếng Thái, hãy bình tĩnh. Tiếng Thái, đừng đi lang thang vô định trên bãi biển. Tuy nhiên, chưa đi được mấy bước, trượt một cái, lại rơi xuống biển sâu. Anh ta cố gắng bơi lên, nhưng vô ích. Cuối cùng chết đuối trong biển. Giây tiếp theo, Sang đột nhiên bừng tỉnh, phát hiện mình đang ngủ trong một rãnh nước ven đường. Anh ta đứng dậy, kinh ngạc phát hiện mình đang ở trong một ngôi làng đổ nát. Xung quanh lơ lửng những chiếc ghế màu đỏ và một nhóm người mặc đồ tang, thân thể đờ đẫn, tìm kiếm những linh hồn. Tìm kiếm mãi, cuối cùng anh cũng tìm thấy dao trong một cánh đồng hoang. Nhưng chưa kịp chào hỏi, thời gian 1 nén nhang đã hết. Sang tỉnh lại với vẻ không cam lòng. Ngày hôm sau, anh muốn nhờ Sắc đến giúp, để có thể kiểm soát thời gian gặp dao. Sắc yêu cầu Sang bắt đầu phụ giúp Gắt trong công việc. Thế là Sang bắt đầu cuộc sống ban ngày đi đưa tang đến tìm ma. Nửa đêm, dưới sự bảo vệ của Sắc, Sang đã xuất hồn thành công và đến được cõi âm. Cuối cùng, anh cũng đã gặp được Dao, người mà anh hằng mong. Trong hoàn cảnh này, Sang như được quay trở lại thời thanh xuân của mối tình đầu. Anh trèo lên thang, đến trước mặt Dao. Anh bày tỏ sự hối hận, trách mình năm đó đã không cùng cô đi học. Nếu không hai người đã không chia tay, Dao cũng sẽ không gặp phải gã trai tội đó. Và cuối cùng rơi vào cảnh tự vẫn. Sự thật chứng minh, kẻ si tình không có kết quả tốt. Ngay cả khi đã chết mà vẫn si tình cũng vô ích. Dao nói anh là người tốt, nhưng cô không yêu anh. Với nội tâm mạnh mẽ, Sang cố chấp nói rằng còn yêu Dao. Thời gian của 1 nén nhang sắp hết. Trong lúc vội vã, anh ta hẹn Dao lần sau gặp nhau trước thác nước. Và Dao cũng mỉm cười đồng ý. Điều này làm Sang vô cùng cảm động. Anh khóc nức nở khi trở về thế giới thực. Bên này Sang thì sung sướng, nhưng bên kia dân làng đều bị ma nữ Dao dọa cho sợ hãi. Không chỉ trường làng gặp ma, ngay cả các nhà sư trong chùa cũng bị hồn ma của Dao dọa cho chạy mất dép. Cùng chịu chung số phận còn có chủ tiệm tạp hóa trong làng, khiến cho nơi mua sắm duy nhất trong làng phải đóng cửa. Hồn ma của Dao liên tục xuất hiện, khiến cả làng hoang mang lo sợ. Bất đắc dĩ, trưởng làng đã triệu tập những người dân đã gặp ma để họp, quyết định từ nay trong làng sẽ thực hiện giới nghiêm, chờ đến ngày chôn cất Dao. Tuy nhiên, Sang lại không hề để tâm. Sau khi hoàn thành công việc đưa tang ban ngày, vào nửa đêm, anh lại nhờ Sắc canh gác cho mình. Lần này, đã hẹn gặp nhau trước thác nước. Sau khi bắt đầu nghi thức, Sang lại xuất hồn một lần nữa, đến trước một thác nước đẹp như tranh vẽ. Trước mắt, Dao đang ngồi trên tảng đá chờ anh. Sang vui mừng khôn xiết, chưa kịp nói với Dao được vài câu, anh đã tự mình nhảy xuống nước, còn gọi Dao cùng xuống bơi. Tuy nhiên, khi anh nổi lên mặt nước lần nữa, Dao đã biến mất không thấy đâu. Lúc này, Sang, người không hiểu chuyện gì, cảm thấy bất an chưa từng có. Ngày hôm sau, bệnh tình của Sắc đột nhiên trở nặng. Trong lúc đang làm lễ, ông đã ngất đi. Gắt vội đưa ông đến bệnh viện mới biết, thì ra cha mình bị ung thư. Chỉ là ông đã âm thầm giấu mọi người. Khi Sắc tỉnh lại, ông nhất quyết đòi về nhà. Ông nói rằng dù có chết cũng phải chết ở nhà. Ông không muốn ở lại nơi xa lạ này. Mặc dù không có sự bảo vệ của Sắc, nhưng điều đó vẫn không thể ngăn cản nỗi nhớ của Sang dành cho Dao. Anh một mình thực hiện nghi lễ, và như mong muốn, lại một lần nữa gặp được hồn ma của Dao. Nhưng điều anh không ngờ tới là lần này Dao lại muốn nói lời từ biệt với anh, bởi vì ngày hỏa táng của cô cũng sắp đến rồi. Cô bảo Sang hãy chấp nhận thực tại, nhưng Sang lại không thể chấp nhận được. Tiếng Thái trước khi nén nhang tắt, tôi đã nghe em khóc. Tiếng Thái em đang rất đau khổ phải không? Tiếng Thái cũng không buồn lắm đâu. Nhìn bóng Dao rời đi, anh ta như phát điên, gào khóc muốn đuổi theo Dao. Tuy nhiên, đúng lúc này, thời gian của 1 nén nhang cũng sắp hết. Nếu như lúc này Sang không trở về thế giới thực,
thì linh hồn của anh sẽ mãi mãi bị mắc kẹt ở đây. May mắn thay, vào thời khắc ngàn bà ngoại đã tạo một chậu nước đánh thức Sang. Sang rất lưu luyến, nhưng cũng đành bất lực. Anh ta gào thét, chửi bới, nhưng cuối cùng chỉ có thể làm tổn thương những người quan tâm anh nhất. Sáng hôm sau, cuối cùng cũng đến ngày từ biệt Giao. Gắt, theo yêu cầu của gia đình Giao, đặt cô vào trong quan tài, chuẩn bị làm lễ hỏa táng. Tuy nhiên, đúng lúc này, một tin dữ truyền đến. Anh trai gọi điện báo cho Gắt biết, người cha đang bệnh nặng cuối cùng cũng đã ra đi. Gắt kìm nén nước mắt, kiên trì hoàn thành lễ tang cho Giao. Khi Gắt ra hiệu cho mọi người đốt quan tài của Giao, Sang, người đang đứng bên cạnh tiễn biệt, bắt đầu phát điên, khóc đòi ngăn cản việc hỏa táng, còn muốn dập tắt ngọn lửa. Mọi người vội vàng giữ anh ta lại, nghi lễ mới có thể hoàn thành suôn sẻ. Thi thể của Giao cuối cùng cũng tan thành mây khói theo ngọn lửa. Từ đó, Sang không thể xuất hồn. Để tìm Giao được nữa, anh ta sống một cuộc sống vật vờ, vô định, nhưng anh vẫn không từ bỏ. Mất hết lý trí, anh ta thậm chí còn đến đám tang để làm âm ý trên linh cữu. Anh ta còn muốn Gắt đưa mình đi tìm Giao. Tuy nhiên, không có gì bất ngờ, Sang đã bị đánh cho một trận. Cuối cùng mọi người đưa anh ta về nhà, nhìn đứa cháu trai đau khổ tột cùng. Bà ngoại không ngừng an ủi, em gái cũng ở bên cạnh anh. Không biết đã qua bao lâu, vào một đêm nọ, Sang đột nhiên tỉnh táo trở lại, nhìn bà và em gái đang nắm chặt tay mình ngủ say. Anh chợt bừng tỉnh. Thì ra những người bên cạnh mới là quan trọng nhất. Dù sao thì người và ma khác biệt, và Giao đã không còn có thể ở bên nhau được nữa. Cuối phim, Gắt đã tổ chức lễ tang cho cha mình. Anh đã nói lời từ biệt trước di ảnh của ông. Anh sẽ đi thi tư pháp. Ước mơ của anh vẫn là trở thành một luật sư. Còn Sang thì đã kế thừa nghi lễ của ông Sắc già, trở thành người đưa tang mới của làng. Có những người một khi đã bỏ lỡ thì sẽ không còn nữa. Tiếc nuối là một điều bình thường trong cuộc sống, buông bỏ mới có thể thoát ra khỏi bóng tối. Trân trọng hiện tại, trân trọng người trước mắt, đó có lẽ là điều mà tác giả muốn thể hiện. Được rồi, câu chuyện hôm nay đến đây là hết. Hẹn gặp lại các bạn lần sau.